Phát Huy xin mến chào quý cô chú anh chị và các bạn. Chắc có lẽ là cũng lâu rồi các anh chị. Em cũng không quan tâm gì cái chỗ gọi là từ gì ta, bồng lai da này các anh chị. Nhưng mà thật sự là khi mà mình nhìn thấy những hình ảnh mà họ đang họ đang lôi kéo người khác vào xem để mà thể hiện cái cảnh mà nói chung là cái việc mà họ lau tượng Phật á, thì mình thấy cũng không có chuyện gì với các anh chị, vì điều đó được đương nhiên. Nơi nào thờ kính thì nơi đó sẽ ấy, thì nơi đó sẽ làm thôi ha. Nhưng mà nhìn kỹ, nhìn cho thật kỹ đi các anh chị, cho mới thấy là những cái chỗ này là những chỗ này cho thấy rằng là rõ ràng là không sao ta, đúng là lừa. Nói thẳng ra một câu là lừa trắng trợn các anh chị. Họ dùng Phật để mà kinh doanh chứ không có gì hết đấy các anh chị. Rồi vì sao mà Phát Huy cho là như vậy? Thứ nhất, anh chị coi cái video mà đăng trên kênh Năm Chú Tiểu với lại cái gì Năm Chú Tiểu và gì Thiền Am bên bờ vũ trụ đó, cách đây 2-3 video clip trước, anh chị thấy là có một buổi là vệ sinh các cái tượng Phật. Nhưng nếu mà vậy thì không có chuyện gì xảy ra hết, vô ủng hộ rầm rầm liền, chắc chắn luôn. Nhưng hôm nay tại sao lại là Phát Huy nói cái hình ảnh này các anh chị? Rồi các anh chị sẽ nhìn xem nhé. Rồi các anh chị nhìn xem nhé. Thứ nhất, để ý xem ngôn từ dùng trong cái lúc mà lau tượng Phật, thì để cho thấy rằng là ở đây các cái vị này là thật sự bọn giả sư các anh chị. Mình không phải đạo Phật, nhưng mà nhìn thấy là biết liền. Mình là người không phải bên Phật tử, nhưng mà mình nghe là mình biết, mình cũng cảm nhận được. Không biết là các anh chị như thế nào. Nếu mà người ta thờ thì không biết các cái đấng thần linh như thế nào của các anh chị, nhưng mà cái người mà tín ngưỡng mà các anh chị thờ đó, thì anh chị phải tôn xưng như thế nào các anh chị? Ở bên mình á, người Công giáo á, thì Đức, dùng từ Đức Chúa hay là Chúa để thể hiện vào cái lời tôn vinh của đấng toàn năng của mình thờ. Không biết, nhưng mà mình thấy mấy người bạn của mình ở người Phật giáo đó, hay là bình thường cũng vậy, thì dùng một cái lời rất là đáng trân trọng, đáng kính để mình chỉ về Đức Phật. Đó, thì ít nhất thì cũng nghe được cái từ là Đức Phật. Đức Phật các anh chị, để mà thể hiện cái sự thành kính, là nói ra ở trong tâm, có nghĩa là có cái sự đó mình tôn kính. Không phải tôn thờ cũng được, nhưng mà phải dùng cái từ là tôn kính, vì phải nói rằng là đó là một vị rất là tuyệt vời nếu mà các anh chị nghiên cứu, để mà vì đó cũng là cho chúng ta học hỏi rất là nhiều. Vậy cho nên chúng ta có thể dùng từ gọi là kính ngữ để mà thể hiện với cái đấng mình, với một người nào đó, nếu mình cảm thấy là người đó có công có trạng, đúng không? Còn bây giờ nếu đó mà người đó mà đấng mình thờ, thì phải nói rằng phải dùng cái từ nó hợp lý hơn, chứ không thể nào mà dùng. Anh chị nghe kỹ đi, ông Phật, ông này, ông kia. Vậy thì rõ ràng rồi cái từ ông này nó rất là phổ ngữ trong cái việc mà anh Xuân ta nói, và dường như cái từ đó này, nhưng mà lại dùng cái từ kính ngữ đối với người bình thường. Ví dụ như là thầy, nó cái miệng thì Bobo nói là ở đây không có chùa, không phải từ ấy, không phải từ ở đây gọi là gì, tại gia, tu tại gia gì đó.
Nhưng mà dùng tu mà sao lại dùng từ ông Phật ta? Không hiểu tại sao dùng tu lại dùng từ ông Phật. Ha, mà dân trong đó là gọi là, rồi gọi những người mà ấy kêu thầy trùng dương, thầy cái gì dương dương á, mà dùng từ thầy, thầy một nguyên, thầy hai nguyên gì đó. Nhưng mà trong khi đó lại dùng từ bình thường đối với Đức Phật, ông Phật. Và so sánh ông, cái ông mà ngồi này này, cái ông này ngồi, cái ông ngồi luôn, các anh chị dùng cái từ ông ngồi. Ông ngồi, cái ông nào ngồi giống thầy trùng dương. Mình thấy để cho thấy rằng cái sự bất tín nó như thế nào các anh chị. Hay là ở đó không có Phật, thực sự nói chung ở đó không có Phật. Rồi các anh chị cũng thấy rồi đó. Các anh chị cũng thấy rồi đó. Và đương nhiên các anh chị cũng nghe cái ông gì, ông Đức Tâm, cái ông. Vậy thì cái mức độ đó đó, cái xưng hô đó đó, nó quá dường như, cứ nghe đi nha, so sánh thử coi. Ông Đức Tâm, ông A, ông B, C nói về mấy đứa nhóc bạn đó. Nhưng mà cái ông Phật, ok chưa? Đó, các anh chị cứ lên đi kiểm tra cái video đó đi ha. Nhất Tâm, Đức Tâm gì lâu tượng Phật rồi đó. Rồi, thứ nhất, thứ hai là cái vật dụng lâu là mình thấy là nó cũng khác rồi đó. Rồi, cái điều nữa các anh chị, trong tay Đức Phật trong tay Đức Phật có nguyên cái tổ ong đó các anh chị. Vậy cho thấy rằng là tượng đó không có thờ kính. Nếu mà một người mà ở bên người mà theo đạo Phật thì cái điều mà chúng ta có thể dễ dàng thấy rằng là, nhất là nơi tu trì nữa các anh chị, không biết tu gia tại gia là tu theo cái hướng nào không biết, nhưng ở chỗ đây được xem, hiện tại bây giờ vẫn được xem các thần dân của bên Bồng Lai được xem đó, chỗ này vẫn là nơi tu trì. Thì hãy nghĩ xem coi, nơi tu trì mà ông làm tổ trong tay Đức Phật, vậy chứng tỏ ở đây không có đốt nhang. Vì nói thẳng ra cái loài mà loài cánh cái loài cánh bay như cái loài như ong ruồi đồ hay là bất cứ cái gì đó mà có cây nhang thường xuyên thì bỏ đi các anh chị. Tượng Phật là lớn mà, tượng Phật này cũng đã cả mét á. Nếu mà đốt nhang thì nghĩ rằng là không thể nào, cái nhang nó không, nang còn 3-4 tấc, cái tượng này là hơi nó lên bỏ đảm luôn các anh chị. Mà không thể, nếu mà ở một cái chỗ mà người ta thờ cúng, họ đốt nhang hàng ngày thì bảo đảm có con nhất là côn trùng ông làm tổ được. Mình hướng câu luôn đó. Bụi thì có thể, nhưng mà ong hay là các côn trùng làm tổ thì khó lắm, khó cực kỳ. Làm tổ dưới chân thì còn được, chứ làm tổ trên cao thì hơi bị căng. Đây làm tổ ngay tay luôn các anh chị, mà nhìn cái mặt, nhìn cái tổ nhìn giống cái gì như một xác người đó. Khiếp. Đó cho thấy rằng là thêm một cái bí mật nữa là mình thấy rằng là chỗ này không được, các vị này các vị Phật này chắc không được thờ cúng đâu, không được thờ cúng đâu, dám chắc là vậy. Vì nếu mà không có nhang, nói chung là không được đốt nhang đâu không được đốt nhang đâu. Còn cúng thì chưa chắc, nhưng mà chắc không đốt nhang đâu. Nhang khói là một sự linh thiêng đối với người, nhất là trong người tín ngưỡng văn hóa Đông phương các anh chị, và nhất là trong đạo Phật. Nhưng mà hiện tại ở đây thì không thấy nhang, cho nên là ông vô bám là chuyện thường. Ông làm tổ là chuyện thường các anh chị, mà ông đã có ông đất, cho nên là đương nhiên nó sẽ bám vô cái chỗ nào mà người ta ít đến. Cái chỗ mà đến không bao giờ ông có làm. Ông hay lắm các anh chị. Có bao giờ anh chị thấy làm tổ ong mà nó làm tổ ở chỗ mà nhiều người đi qua lại không các anh chị? Khó lắm.
Ôi chào Tan Lê Vlog nha. Vậy rất là khó, thật sự là rất là khó. Vậy thì ở đây là chứng tỏ là không thấy đốt nhang. Vậy thì không biết cái chỗ mà trên mạng đồn đó là tu trì mà không thấy đốt nhang các anh chị. Rồi một cái ảnh nữa mà cực kỳ, phải nói cực kỳ, đặt một cái câu hỏi lớn. Một tượng Phật nhìn rất là mới, được tu sửa lại đàng hoàng, nét sơn vẫn còn cứng. Và không biết tại sao ông hình Đức Phật không bị gì hết, bị lát lên đầu các anh chị. Lát miếng đầu rất lớn. Mà đương nhiên lát đó không phải tự nhiên được. Tự nhiên ở trên đầu lát là chuyện vô lý các anh chị. Nó phải có cái gì đó tác động đến, hay là một cái gì đó, nói chung là phải có một điều gì đó tác động đến nơi đó thì mới bị lát được. Lát đầu. Mà tượng lớn. Đừng nói chắc là đỡ nước có dột đầu lát nha. Mà nước dột đầu cũng chưa chắc. Với cái nước sơn như vậy thì không thể nào mà thấm cho được. Thì theo mình đó thì cái đây phải có một vật gì đó rớt xuống, hay là một cái vật gì đó chạm vào, hay một cái lực gì đó chạm vào thì nó mới lát vô đó. Chứ còn mà nếu mà đỡ một cái thứ khác mà nó làm bong cái lớp sơn, lỡ một miếng mà trong video cũng có nói nó lát cái đầu đó, thì cái này là một dấu chấm hỏi. Rồi, vậy thì mình chỉ chia sẻ với các anh chị những cái nhỏ nhỏ. Thực sự những cái nhỏ nhặt đó không ai để ý đâu, nhưng mà mới thấy được là rõ ràng cái nơi đây, thứ nhất là làm màu làm mè thôi, mọi người thấy rồi đó. Mình cúng Phật sống chứ Phật chết là họ không cúng. Thứ hai, rõ ràng rồi đó, họ dùng cái ngôn từ đó, gọi là cái cách danh xưng đó, không thể dành đối với một nhà gọi là nhà tu trì các anh chị. Không thể nào gọi là nhà tu trì mà họ dùng cái ngôn từ đó. Các anh chị nói 10 người tôi không biết như thế nào, không biết như Phật tử nghĩ làm sao. Em dám chắc luôn, Phật tử không biết nghĩ làm sao. Phật tử mà cái chỉ ông Phật nói ông đây là ông Phật thì là đúng là bó tay luôn, đúng không? Chào shop Mai Hiền nha. Anh chị biết không, chứ mình không, thật sự là không biết nói làm sao luôn các anh chị, không biết diễn tả làm sao về cái vụ mà cái ngôn từ của một nơi được gọi cho là đang gọi là tu sức chúng, và được có bộ kinh siêu phàm đó các anh chị. Bác có bộ kinh siêu phàm luôn về Phật. Chắc có lẽ họ tưởng họ là Phật cho nên là họ xưng ngang tầm với nhau thôi. Rồi họ dùng cái từ kính ngữ bằng ông đó, dành cho các đứa nhỏ. Và họ dùng cái người mà lớn hơn họ dùng bằng thầy. Mà trong khi đó đấng mà họ gọi là đấng là họ thờ đó. Họ là chùa họ bỏ lên bàn để họ thờ mà. thì lại là bằng ông. Và họ gọi mấy đứa nhóc là bằng ông. Thì anh chị cứ dùng những cái suy luận rất là đơn giản thôi để cho thấy rằng ở nơi này là chỗ đáng kính của những vị mà gọi là cho là cao nhân đó. Đơn giản các anh chị. Đúng là vay mượn đủ thứ hết. Vay mượn hình ảnh Phật là một cái chữ tuyệt vời. Tại vì bây giờ này các anh chị hãy nghĩ đi, thường người lấy hình ảnh nào để mà cho cái việc mà mình không cần làm mà cũng có các anh chị. Bây giờ có tiền làm gì, đúng không? Có tiền phải thụ hưởng chứ. Bây giờ kiếp đời số tiền đó vài tỷ đó thì sống thoải mái. Mà bây giờ nếu mà sống như vậy thì bị lỗ bí mật làm sao? Cho nên lấy hình ảnh nào đây? Hình ảnh nào cũng phải làm lao động hết các anh chị. Doanh nhân cũng phải lao động, mà đi ấy cũng phải lao động. Rồi nói chung là tất cả các loại hình ảnh thì phải thể hiện cái sự lao động chân tay hết. Dù là doanh nhân, dù là công nhân, dù là kỹ sư đi nữa thì phải làm việc, phải có nghề nghiệp, phải chứng tỏ tới đây làm đấy. Nhất là số nhiều người như vậy
Thì chứ còn cái hình ảnh mà để ngồi ăn không sơi nước đó, dùng tiền bá gia bá tánh để mà làm cái chuyện mà không biết chuyện gì xảy ra á, thì chỉ còn hình ảnh là nhà tu thôi các anh chị. Hình ảnh đó thì đâu thì mới che được mắt, thì tu thì phải ở nhà niệm Phật, niệm này niệm kia chứ, đúng không? Chứ lo chuyện bá gia bá tánh về phần linh hồn thôi, chứ còn mà đi tu mà đi làm thì đâu có ra được. Đó, quá tuyệt chiêu của anh chị. Nhưng mà khi ai vô thì mới thấy tu thôi, còn đóng cửa anh chị thấy đó, tượng Phật mà ông nó bám tổ thì sao mà gọi là đốt nhang cho tượng được, rồi gọi thẳng luôn ông. Đâu quá nha, không phải đâu mà lộ quá nha. Dạ chào Hương Nguyễn. Dạ, lộ ra đó mới thấy. Anh chị coi để ý coi ha, em không có nói khác đâu, em có video em lưu lại luôn các anh chị. Em giữ làm bằng chứng đây các anh chị, mà nếu có ai đó mà nói mà bả xạo mà dựng chuyện đó, thì các anh chị có thể em giơ bằng chứng cho ha. Chỉ ông Phật, chỉ ông Phật, chỉ vô nói ông Phật. Ông Phật, ông ngồi, cái ông mà ngồi nó giống, ông mà ngồi giống thầy Hoàng Nguyên, thầy Trùng Dương. Nguyên văn nha các anh chị, nguyên văn. Rồi, hết cha. Đó, một chút chia sẻ đến các anh chị về cái tội của ông làm lộ bí mật mục tiêu. Nó mà không bám vô tay thì làm sao mà có người ta biết được là tôi đâu thờ cúng. Hả các anh chị, đúng không? Thôi, đã chia sẻ đến các anh chị nha, cũng là một cách kinh nghiệm giờ mà biết rồi đó. Biết thêm một cái nữa các anh chị, đó một kiến thức để mình học, đó là nơi nào có nhang khói, nơi nào có khói thì nơi đó chắc chắn con ong không thể nào mà làm tổ ở trên các anh chị ha. Nó không làm tổ ở trên được, không bao giờ. Cái loài mà làm tổ đóng bám mà dạng như hút á, gọi là côn trùng á các anh chị, thì nó không làm tổ, không bao giờ làm tổ trên khói các anh chị. Nó thật thẳng một câu vậy. Cho nên là đó cũng là bài học kinh nghiệm. Mình rút ra được những bài học là vậy, mới biết được đó là một kiến thức, đúng không? Ông không thể làm tổ trên khói, vậy thì nơi ông làm tổ chắc chắn chỗ đó không có khói, không vén mãn một chút hương nhang nào. Đó là một cách nghệ thuật mà chúng ta chỉ cần quan sát chút xíu là chúng ta thấy liền các anh chị ha. Rồi từ người có giấu đâu được đâu các anh chị. Ông kêu mấy đứa nhỏ là ông, chứ đâu cái con, đúng không? Không kêu con, kêu ông. Cái ông Đức Tâm này, cái ông Phát Tâm này, rồi tới phiên cái ông Phật. Thôi em cũng biết nói làm sao luôn. Chắc là họ chỗ là họ là nơi chỗ sản xuất bộ kinh siêu phàm, cho nên là họ có quyền được gọi cái đấng mà họ gọi là họ tin đó. Họ đem ra họ thờ rồi họ cúng quá trời đó các anh chị, họ được quyền gọi ông. Không biết cái đó là tín ngưỡng của họ hay sao mình không rõ, nhưng mình tin chắc rằng những anh chị nào mà nếu tin Đức Phật, nếu là đó là một tôn giáo, thì không bao giờ dùng cái từ kính ngưỡng là ông được. Rồi em chia sẻ đến các anh chị cái thông tin như vậy để chúng ta có thêm bài học về vấn đề loài ong thì không làm tổ trên khói được nha các anh chị. Rồi em cảm ơn các anh chị rất nhiều. Hẹn gặp lại các anh chị trong buổi chia sẻ tiếp theo của Pháp Quỳnh trên kênh Hello Sài Gòn. Xin chào.